chào tất cả các anh. Nhắc đến sâm cao đỏ, người ta sẽ nghĩ ngay đến một loại thảo dược có tác dụng rất tốt cho việc bồi bổ sức khỏe của mình, đặc biệt là bổ thận trắng dương, tăng cường sinh lý rất là tốt. Sâm cao đỏ ngâm rượu hay là đun nước uống đều được. Sản phẩm sâm cao cho em nhìn em trong đấy.